Xin chào các bạn, hôm nay tôi hướng dẫn các bạn làm cái bản tắp lô này. Cái tắp lô này gồm có một ổ cắm và hai cái công tắc để điều khiển cho hai cái đèn theo yêu cầu của một người bạn, để gửi cho tôi là nói rằng là nhà em có sẵn hai cái bản như thế này rồi, bây giờ em muốn gắn thêm một cái công tắc nữa mà để ông ngoại em thì dùng cái chui đèn này, cái ông ngoại em cắm vô đây thì nó sặc lửa, cho nên là ông ngoại em sợ quá, nhờ em làm giúp cái công tắc này như thế nào để mà không còn cắm được nữa mà dùng công tắc bật như thế này. Thì hôm nay để đáp ứng cái nhu cầu đó và cho những các em học sinh lớp 9 làm quen với nghề như thế nào, thì để học cách điện học như thế nào, thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn đây là cái công tắc bật. Nó có hai cái tiếp điểm này nè, có hai cái cực. Thì cái này có nhiệm vụ là chúng ta đấu đầu một sợi dây qua đây, một sợi ở đây, đấy là chúng ta bật nó qua để nó dính cái tiếp điểm này để nó cấp điện qua, và chúng ta bật đây xuống đây nó hở ra thì nó lại tắt đi thôi. Thì để làm nhanh thì tôi đã chuẩn bị sẵn một cái như thế này rồi, còn tôi sẽ làm một cái nữa như thế này để cho các bạn coi nha. Thì ở đây này tôi mới đút cái sợi dây này vô sẵn, tôi đã chuẩn bị trước sợi dây sẵn hết rồi, tôi bắt đầu mới dặn nè, đúng không? Tôi dặn nè ha. Các bạn dặn là các bạn đừng để ló đầu dây vô trúng cái con ốc để chúng ta dặn vô bản tắp lô nha, tại vì đó nó sẽ bị rò điện. Như vậy là tôi đã xong cái phần công tắc. Và đầu tiên đó là cái vấn đề quan trọng nhất là chúng ta phải có cái cầu chì để bảo vệ. Cầu chì bảo vệ là trong cái hộp này nè, nó có cái cầu chì. Nếu giả sử như mà chúng ta điện dòng điện mà nó có vấn đề gì thì cái cầu chì nó đứt ra để nó bảo vệ chúng ta. Ví dụ như cái quạt chúng ta bị chập hay là cái gì đó thì cái này nó lập tức nó sẽ bị đứt ra ha. Tôi sẽ lắp như thế này nhanh thôi. Thì tôi đã chuẩn bị dây hết rồi, chúng ta mở con vít ở trong này, chúng ta có cái đầu này nè, chúng ta lặn nó vô đây. Cái kỹ thuật đó là các bạn phải siết cái này cho vừa chặt tay nha, tại vì không chặt là nó mau hư cái tiếp điểm này, nó bị cháy cái ổ của chúng ta đây ha. Rồi nha, bây giờ tôi mới đấu nối nó vô đây, tôi đút dây vô này như thế nào. Rồi sau đó các bạn cứ làm trên bề mặt trước hết đi, rồi sau đó tôi sẽ hướng dẫn các bạn là rồi nó có con ốc ha, chúng ta dặn nó cho nó giữ cứng lại. Vậy là đã xong cầu chì. Bây giờ chúng ta bố trí, chúng ta lắp cái công tắc ha. Tôi đã dùi cái lỗ sẵn lên này rồi, tôi mới đút cái cặp dây này ra đây. Rồi các bạn dặn cho nó cứng lại. Thì cái này là do tôi trình bày, nó không có nhiều thời gian, ở đây là các bạn có thể là bố trí cho nó ngay ngắn, nó đẹp ha. Rồi chúng ta được một cái này nó không có nhiều thời gian, cho nên tôi sẽ lấy cái lỗ nó có sẵn đây, lấy luôn cái lỗ này, cho nên là cái công tắc của tôi nó sẽ không có được ngay, trong nó không có được đẹp mắt một tí nha các bạn nha. Cái này hơi to quá.
hai màu. Thì cái này tôi quay nó xuống đây ha, cái công tắc như thế này nè. Anh ta bận cái muốn hết cơm, nhăn mặt nhăn mày. Các bạn thấy làm cũng không có đơn giản tí nào đâu. Các bạn canh, nếu các bạn vậy thì các bạn canh cái lỗ nó đừng chọc nó xuống. Và như vậy là chúng ta đã đấu được hai cái công tắc. Và chúng ta tiếp tục mở ra, chúng ta sẽ đấu ổ cắm ha. Ổ cắm thì tôi sẽ dùng cái dây to hơn, tại vì cái tải nó lớn hơn. Và dây ở trên này thì tôi có hai dây hai màu hết. Tôi phân biệt để mà các bạn phân biệt nó như thế nào. Ở trên này thì chúng ta đút cái chân nó vào đây, bạn này đút sau đây. Chúng ta siết chặt tay ha. Rồi chúng ta sẽ lặn nó vô cái lỗ này. Và cái dây mà không có điện đó là dây thông tính đó, dây màu đen. Ta đấu chân nào cũng được hết á, hai bên chân này đều giống nhau. Đúng là ổng. Chúng ta siết chặt nó lại. Rồi ha, bây giờ tôi dùi cái lỗ này, tôi đặt ở đây, tôi đưa nó hai chân ra ngoài. Tôi giãn ốc nó lại. Ôm cái bàn lại. Mập quá. Vít nó hơi to. Yêu cầu hỗ trợ kỹ thuật cho mấy con vít nhỏ nhỏ các bạn. Rồi được rồi, không sao đâu các bạn. Chúng ta canh nó nhai nhai một chút ha, nó đẹp hơn. Cái này thì tôi làm nó nhanh cho nên là nó không được đẹp lắm các bạn nha. Các bạn làm thì các bạn tự làm từ từ.
Rồi như vậy xong đó tôi sẽ đậy cái mặt nạ nó bảo vệ vào. Cái này là cách trình bày thì nó cũng không tương đối đẹp, không có đẹp. Rồi tôi đậy cái nắp cầu chì lại ha. Rồi bây giờ tôi nói nè, cái dây này là dây nguồn từ CP động lực.